Ngày 26 tháng 6 năm 2022 thêm 557 ca mắc COVID-19 trong cả nước. Bản tin phòng chống dịch COVID-19 của Bộ Y tế cho biết ca mắc mới COVID-19 tiếp tục giảm còn 557 ca tại 32 tỉnh, thành phố. Số khỏi bệnh là 7.300 ca, gấp 14 lần số mắc mới, tiếp tục không có F0 tử vong. Tính từ 16 giờ ngày 25 tháng 6 đến 16 giờ ngày 26 tháng 6. Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 557 ca nhiễm mới đều ở trong nước, giảm 100 ca so với ngày trước đó. Tại 32 tỉnh, thành phố có 476 ca trong cộng đồng. Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 177, Thành phố Hồ Chí Minh 32, Bắc Ninh 32, Phú Thọ 26, Quảng Ninh 21, Nghệ An 21, Bắc Cạn 20, Quảng Bình 18, Lào Cai 16, Vĩnh Phúc 14, Thái Nguyên 14, Tuyên Quang 14, Đà Nẵng 14, Thanh Hóa 12, Thái Bình 12, Thừa Thiên Huế 12, Sơn La 11, Nam Định 11, Ninh Bình 11, Yên Bái 11, Quảng Trị 10, Hà Nam 10, Hòa Bình 9, Lâm Đồng 6, Hải Dương 6, Cao Bằng 6, Điện Biên 3, Hưng Yên 2, Khánh Hòa 2, Lai Châu 2, Quảng Nam 1, Bến Tre 1. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Yên Bái -32, Bắc Ninh -21, Phú Thọ -19. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Bắc Cạn +20, Thừa Thiên Huế +12, Hà Nội +8. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 680 ca một ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.743.448 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 108.490 ca nhiễm. Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.735.681 ca, trong đó có 9.646.997 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.605.038, Thành phố Hồ Chí Minh 610.018, Nghệ An 485.531, Bắc Giang 387.719, Bình Dương 383.796. Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 7.300 ca, tổng số ca được điều trị khỏi 9.649.814 ca thở oxy qua mặt nạ, 21 ca thở oxy dòng cao SFNC, 4 ca thở máy không xâm lấn, 0 ca thở máy xâm lấn, 2 ca ECMO, 0 ca. Từ 17 giờ 30 ngày 25 tháng 6 đến 17 giờ 30 ngày 26 tháng 6 ghi nhận 0 ca tử vong. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 0 ca. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 43.084 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia. Vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Trong ngày 25 tháng 6 có 345.608 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 229.551.802 liều, trong đó
Số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là 204.374.077 liều, mũi 1 là 71.497.997 liều, mũi 2 là 68.857.639 liều, mũi 3 là 1.509.269 liều, mũi bổ sung là 14.975.052 liều. Mũi nhắc lại lần 1 là 44.337.523 liều, mũi nhắc lại lần 2 là 3.196.597 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là 17.868.412 liều, mũi 1 là 8.973.185 liều, mũi 2 là 8.615.166 liều. Mũi nhắc lại lần 1 là 280.061 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 5 tháng 11 tuổi là 7.309.313 liều, mũi 1 là 5.617.257 liều, mũi 2 là 1.692.056 liều.